dạo quanh đây các phố xá bụi bay vào mát, bung rèo đôi má anh ta photoshop really my god, đã phao đôi má anh muốn chơi với oh my god, nàng tựa là ai sinh đến đắm đuối cùng mây từng ngát, đứng trên đêm từ khác nhẹ nhàng lướt qua, tiếng xe này tình đã đánh xem như duyên chung. Hi, mình tên là Julia và mình đang là du học sinh ở Toronto, Canada. Thì hôm nay trộm vía là cái phòng của mình khá là sạch sẽ và gọn gàng. Vậy nên mình sẽ dẫn các bạn đi xem một vòng room tour nha. Let's go! Căn phòng của mình vừa mới bước vào thì đằng sau cửa mình có một cái móc treo khăn tắm và cái áo khoác. Sau đó thì kế bên cạnh thì đây là một cái closet của mình. Thì theo mình thì cái closet này khá là nhỏ nên mình chỉ có thể treo được một số đồ thôi. Và ở bên trên mình có đồ có thể gấp được và một số khăn, choàng và cái này là mũ trong mùa đông. Vì cái closet này nó khá nhỏ nên mình cũng tận dụng lấy hai cái vali để mà xếp đồ ở đây luôn. Thì ở đây là đồ mặc hàng ngày là quần jean, áo thun, và bên này là đồ để mình mặc ở nhà. Ok, xong cái closet của mình nha. Và tiếp theo đó chính là cái bàn học và cái giường ngủ của mình ở đằng sau. Học của mình thì mình sắp xếp cũng khá là đơn giản thôi. Mình có đặt hai cái giỏ để đựng những cái đồ hàng ngày của mình ở bên đây, như là lotion, băng cá nhân các thứ, dây sạc. Ở bên đây thì là sách vở hoặc là những cái tờ giấy handouts ở trường mà mình đang học tới. Dưới đây là những cái đồ linh ta linh tinh như là chìa khóa nhà, case điện thoại, khăn giấy. Bên này thì để trang trí mình có một cái lịch bàn mình lấy từ Việt Nam qua, và một lọ hoa đây thì hoa giả mình mua ở Dollarama. Và cái bình này thì là một cái bình sữa mà mình đã sử dụng. Ở trên đây là một cái bức tranh mà mình đã làm trong dịp sinh nhật đầu tiên của mình ở Canada, ở một cái painting workshop. Và ở dưới kia là cái máy chiếu của mình để mình hay xem YouTube cũng như là xem phim bằng cái máy chiếu này. Cái lý do tại sao mình mua máy chiếu mà không mua tivi là vì mình coi tivi khá là ít, mình chỉ coi YouTube hoặc là coi các bộ phim ở trên mạng thôi. Và một lý do nữa là mình chuyển nhà cũng khá là thường xuyên nữa, cho nên là cái máy chiếu này nó sẽ nhỏ gọn và thuận tiện hơn cho mình trong việc di chuyển. Và bên cạnh cái máy chiếu là cái giường của mình, nơi mà mình dành phần lớn thời gian của mình ở trong phòng. Mình ngủ, mình xem phim, mình học bài cũng ở trên giường luôn. Để quay kỹ hơn cho các bạn thì cái giường của mình có tông màu xám và màu trắng. Và ở trên đây mình có một cái dàn đèn led để trang trí, và mình dùng cái đèn này để làm đèn ngủ luôn vì mình không thích ngủ trong bóng tối. Và cái này là cái gối kê cổ để khi mà mình ngồi đây mình làm bài, mình làm trên máy tính các thứ để không phải bị đau cổ ấy. Mà đi qua khúc bên này thì mình có một cái bàn đầu giường ở đây để mình để những cái skincare mình đang sử dụng. Và cái này là sạc điện thoại. Ở đây cũng là một cái chai sữa mà mình biến nó thành một cái đèn trang trí luôn. Cái bàn này nó có một sự đặc biệt, đó chính là nó không phải là một cái bàn thật sự, mà nó chính là một cái thùng cát tông còn dư ra trong lúc mà mình chuyển nhà vô ấy, mà mình đặt lên trên một cái khăn trải bàn ở đây. Thì cái thùng này nó khá là lớn và nó cũng chắc chắn nữa, cho nên là mình sử dụng nó, biến nó thành một cái bàn kê đầu giường luôn. Như là mình đã chia sẻ là mình chuyển nhà khá là thường xuyên và mình chỉ đang đi học thôi, cho nên là cái nguồn thu nhập của mình nó khá là hạn chế. Vì vậy mình nghĩ cái cách mà mình vận dụng hết những thứ
mà mình có, như là thùng cát tông, hoặc là chai sữa, lon sữa, hoặc là hộp bánh kẹo mà mình đã ăn xong ấy, và biến chúng thành những đồ trang trí, hoặc là thay thế những cái nội thất ở trong nhà. Thì đó là một cái cách rất là hiệu quả để tiết kiệm chi tiêu. Và tiếp theo đó là hai cái góc mà mình thích nhất ở trong nhà, đó là cái góc gương selfie này và cái góc kệ treo quần áo. Ở đây gương này mình dùng để trang trí quần áo trước khi đi ra ngoài, và mình có trang trí những cái bức ảnh mà mình rất là thích ở đây. Ở dưới là hai cái cây giả mình mua ở Dollarama luôn. Và ở bên đây là cái giá treo áo khoác mà mình đang mặc. Thì mùa đông mình có khá là nhiều áo khoác, kiểu nó khá là dày và chiếm chỗ, cho nên bỏ trong cái tủ đồ quần áo không thể nào hết được, cho nên mình treo áo khoác ở đây để dễ lấy. Và ở bên cạnh đó là có những cái giỏ mà mình đang sử dụng luôn, mình treo ở hai bên và để ở dưới nữa. Ở kế bên thì đó là một cái bức tranh trang trí rất là sexy. Hồi đầu thì đây là một cái bức tranh liền, và mình thấy là nó khá là đơn điệu, cho nên mình đã cắt nó thành 3 và treo lên riêng như thế này. Mình nghĩ là nó cool hơn, đúng không? Và mình đã kết thúc cái room tour của mình ngày hôm nay. Mình mong là cái video này sẽ hữu ích cho những bạn học sinh, sinh viên đang muốn trang trí nhà cửa một cách tiết kiệm nhất. Nếu như các bạn thích cái video này của mình thì hãy like và subscribe channel của mình để đón nhận những cái video tiếp theo của mình nha. Goodbye.